Báo cáo tổ trưởng, bắt sống một người, các mục tiêu khác còn lại chết sạch. Veta một người bị thương nhẹ, 3 người bị thương nặng, tổn thất 2 người. Được, tập trung tất cả mọi người tới đây. Vâng. Lăng Hàn đâu? Anh không đi bắt anh ta mà chạy tới đây làm gì? Anh không yên tâm về em. Anh là lạ. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Trần Đông Bình, cô ở lại dọn dẹp hiện trường. Rõ. Em đi theo anh. Anh có chuyện muốn nói với em. Trạm trưởng đoán không sai, quả nhiên anh ta đã đến đây. Hành động. Đuổi theo. Đừng để Lăng Hàn chạy mất. Đuổi theo. Lucio, cậu đi chặn xe tải lại. Dù phải dùng cách gì cũng phải để tài xế sống. Rõ. Đi. Xem ra anh ta không lấy được sổ mật mã. Vậy chúng ta tiếp tục đi theo chứ? Không. Ngộ nhỡ Quân Thống vẫn còn lính gác mật. Tiếp tục đuổi theo sẽ rơi vào bẫy của họ. Đi theo chiều ngược lại đi. Rõ. Văn phòng trạm trưởng. Trưởng phòng cung. Hiện giờ trạm trưởng không gặp ai. Được. Vậy lát tôi qua. Lúc này không gặp ai. Liệu có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Ngày mai cậu đi theo người này. Anh ta mấy giờ đi đâu, làm gì, đều ghi lại hết cho tôi. Quán đặc sản Đông Bắc. Em ăn no rồi. Anh nói vào chuyện chính đi. Chuyện chính gì cơ? Có phải anh định ngã bài với em không? Em đoán được rồi à? Theo em biết, Trung Thống không có truyền thống xả thân cứu người. Vậy nên tuy Trương Hiển Thành cứu anh, nhưng hắn cũng đã khiến anh lộ tẩy. Thì đã quấy tưởng mình định nói về vấn đề thân phận thật của mình. Chú Dương quả thật là người của Trung Thống. Vì chuyện này mà Trần Lập Phu còn nổi cơn thịnh nộ. Hẳn là em cũng nghe nói rồi. Đổi lại là em cũng sẽ làm lớn chuyện lên. Nếu đã không có bằng chứng xác thực, vậy cứ cứng rắn đến cùng. Tuyệt đối không thể thừa nhận Bộ trưởng Dương có tình nghi là đảng Cộng sản. Những năm qua, thay vì nói em theo đuổi một tín ngưỡng, chỉ bằng nói là em theo đuôi trạm trưởng. Em tin tưởng anh ta, cho nên em cho rằng tổ chức mà anh ta đầu quân cho chắc chắn là đáng tin. Nhưng sau này xảy ra rất nhiều chuyện khiến em nghi ngờ. Có phải trước khi em đã nghĩ mọi chuyện quá đơn giản không? Có lẽ em đã chọn sai đường. Giờ em có thể nghĩ chuyện này thì cũng không muộn. Trạm trưởng cũng có một mặt mà em không biết. Con người là loài động vật phức tạp nhất trên thế giới này. Muốn hoàn toàn nhìn thấu con người cũng không dễ dàng vậy đâu. Trước kia em nghĩ trạm trưởng hoàn hảo quá.
Cứ cho cô ấy một thời gian đi. Bỗng dưng biết được chân tướng, cô ấy sẽ không chịu được. Trạm trưởng, có phải ngài còn tâm sự gì khác không? Trước khi ông Thi ra đi đã căn dặn tôi, chuyện của Lăng Hàn phải làm trong âm thầm, không được khua chiên giống trống. Mấu chốt hiện giờ là lòng dân không yên, lòng quân không vững, sẽ ảnh hưởng tới đại cục. Ngài yên tâm, tôi nhất định sẽ bịt kín miệng nội bộ, cho họ biết mối quan hệ lợi hại bên trong. Lăng Hàn là gián điệp Nhật, nên hẳn cục trưởng cũng không đẹp mặt gì. Vả lại chuyện đáng sợ hơn là, nếu có người phóng đại thông tin về chuyện này, vậy thì đối với toàn bộ quân thống sẽ là một đòn chí mạng. Không ai dám đem chuyện này ra để đùa. Vậy thì tốt. Lão Chu, cậu nói coi chuyện này nên xử lý đối ngoại như nào. Vậy khả năng phải thiệt thòi cho Lý Lương rồi. Ngài coi nói như này được không? Tông Phương và Mễ Lan giả kia xúi giục Lý Lương, rồi lấy được một lượng lớn tin tức từ chỗ Lý Lương. Hai người họ vô cùng thông minh, nên mới gây nên một trận sóng gió dữ dội như thế. Còn về Lăng Hàn, cậu ấy bị gián điệp Nhật giết chết trong lúc điều tra việc này. Ngài coi như vậy ổn không? Tôi thấy Lý Lương không thiệt thòi. Người thiệt thòi nhất là cậu. Lý Lương là một tay cậu nâng đỡ lên. Lần này cậu ta bị xúi giục, cậu cũng không thoát khỏi tội sơ suất. Nhưng chuyện này tôi vốn không thoát khỏi tội, bởi vì tôi là phó trạm trưởng, mà lại không phát hiện ra Lăng Hàn có vấn đề. Tôi vốn phải chịu trách nhiệm chính. Được, vậy chuyện này thiệt thòi cho cậu rồi. Chuyện này kết thúc ở Lý Lương, còn Lăng Hàn không được nói thêm câu nào. Lần này cậu hy sinh vì chuyện này, tôi sẽ báo cáo đúng sự thật với cục trưởng. Cục trưởng là người am hiểu, ngài ấy chắc chắn sẽ trả ơn này cho cậu. Chuyện trong bổn phận của tôi không thiệt thòi gì cả. Được, thông báo xuống, 10 phút sau họp. Vâng. Từ Vĩ Hoa gọi điện thoại về sau khi báo cáo tình hình với trạm xong. Trạm trưởng đã đoán được kế hoạch của Lăng Hàn. Kế hoạch của hắn chia ra làm hai. Trước tiên, hắn sẽ giả vờ chạy trốn, làm trạm trưởng phái lượng lớn người đi truy bắt. Chỉ cần chúng ta mắc bẫy, chùa Lộc Sơn sẽ an toàn, và hắn sẽ thuận lợi lấy được sổ mật mã. Trạm trưởng tương kế tụ kế, Lăng Hàn tưởng chúng ta đã mắc bẫy, nhưng thực tế bên tôi triển khai hành động cùng lúc với công trường. Có điều Lăng Hàn quá xảo quyệt. Sao rồi? Lấy được sổ mật mã chưa? Sổ mật mã đã bị chuyển đi rồi. Tên Lăng Hàn này ít khi lỡ tay. Lần này là sao thế? Giờ nói lỡ tay cũng hơi sớm. Tôi tin anh ta nhất định sẽ lấy được sổ mật mã. Xem ra cô còn tin tưởng cậu ta hơn tôi. Tôi chỉ tin vào người có thực lực. Vậy tốt. Vậy chúng ta chẳng cần làm gì cả, cứ đợi tin tốt của cậu ta là được. Có thực lực như nào cũng không phải thần. Trong tình thế như này thì anh ta cần sự giúp đỡ của chúng ta. Giúp như nào? Chiêu đệ, nhân vật quan trọng nhất lúc này là Vân Hoàng Thâm. Cô đi để mắt tới đàn em của anh ta, xem họ có phản ứng như nào, để từ đó chúng ta suy đoán kế hoạch tiếp theo của Vân Hoàng Thâm. Vâng. Trạm trưởng, tôi có một câu hỏi. Nói đi. Anh suy đoán ra nơi tôi để sổ mật mã kiểu gì thế? Nếu Lăng Hàn đủ hiểu cậu, cậu ta cũng có thể đoán được. Lúc cậu đi lấy xe hẳn là sổ mật mã ở trên người cậu nhỉ? Để mê hoặc Lăng Hàn, cho nên cậu đã dở mánh khóe phải chứ? Vâng, tôi đã căn chuẩn thời gian, lượn xung quanh một vòng, sau đó mới qua đó lấy xe. Mục đích là để đánh lừa Lăng Hàn, khiến anh ta loại trừ nhà thờ đi. Tôi dựa vào thời gian cậu về nhà làm điểm chuẩn để suy đoán. Thời gian từ lúc cậu lấy xe đến khi về nhà khoảng tầm 2 tiếng. Tuy tôi không nhìn thấy, nhưng tôi dám chắc cậu đã tới một nơi.
Chỉ cần đem những thông tin quan trọng này ra để tham chiếu, tôi có thể ước tính được bán kính hoạt động của cậu. Sau đó tôi chọn lọc lại nơi cậu có thể giấu đồ, cho nên đã đoán ra. Tôi hiểu rồi. Tuy hiện giờ chúng ta không biết tiếp theo Lăng Hàn sẽ làm gì, nhưng tuyệt đối đừng lơ là. Cậu phải nhớ rằng kẻ thù của cậu luôn hiểu cậu hơn chính bản thân cậu. Rõ chưa? Rõ. Xem ra Kha Tịnh Bình đã biết sổ mật mã nằm trong tay Dương Tử Minh từ lâu. Trong đây lại cố ý vờ như không biết, chờ mình đến di dời. Là chìa khóa két sắt chứa sổ mật mã, có tổng cộng 2 chiếc. Vân Hoàng Thâm, Văn Dạ Minh. Chỉ có mình tôi biết vị trí két sắt. Nếu Lăng Hàn muốn lấy được sổ mật mã thì phải đồng thời tấn công cả ba chúng ta. Rõ chưa? Rõ. Mọi người, tôi vẫn nói lại cô ấy, Lăng Hàn nguy hiểm nhường nào, không cần tôi phải nói nhiều nữa. Hơn nữa cậu ta biết cách hành động của mỗi người trong chúng ta. Trước khi bắt được cậu ta, tôi mong mọi người tập trung toàn bộ tinh thần. Rõ. Đích thân ôm một két sắt nhỏ ra ngoài. Loại két sắt này cần 2 chìa khóa. Chắc chắn đã giao chìa khóa cho Vân Hoàng Thâm và Văn Dạ Minh bảo quản. Cậu không ở yên trong bệnh viện mà chạy ra ngoài làm gì? Trước khi nổ súng bắn tôi, Lăng Hàn đã nói một câu rất lạ. Anh ta nhắc tới một nhân vật máu mặt. Không ai trong chúng ta có thể dây vào. Nhân vật máu mặt không thể dây vào ư? Lẽ nào là Trạm trưởng? Thế này, cậu đừng nói qua điện thoại. Cậu đến nơi tôi đã dẫn cậu đi chấp hành nhiệm vụ đầu tiên. Được rồi, đến đó gặp nhé. Tầm 20 phút nữa tôi đến. Trưởng phòng Lăng, tôi đã làm nhanh nói rồi. Xin anh tha cho mẹ tôi. Tí nữa tôi gặp được phó trạm trưởng Chu, mẹ cậu ắt sẽ bình an vô sự. Trưởng phòng, là điện thoại gọi đến văn phòng anh. Nói máy đi. Trưởng phòng Từ. Lăng Hàn, anh tự ý cài máy nghe lén trong văn phòng Văn Hoàng Thâm. Trạm trưởng có biết không? Rốt cuộc anh muốn làm gì? Anh luôn tò mò những chuyện không nên tò mò. Như vậy rất nguy hiểm. Tốt nhất anh nên nghĩ sẵn xem, đến khi trạm trưởng và Vân Hoàng Thâm biết chuyện thì phải giải thích thế nào. Trung thành với bản thân, không làm trái đạo đức, nhưng thật sự đã làm tổn hại lợi ích của một số người. Tiếp theo Lăng Hàn sẽ làm gì? Chắc chắn anh ta có thể đoán được tung tích sổ mật mã vẫn sẽ liên quan đến mình, nên chắc chắn anh ta sẽ nhắm đến mình. Trưởng phòng Từ, tìm tôi có việc gì không? Lăng Hàn đã biết cái này. Vừa nãy cậu ta gọi điện đến. Cậu không nói linh tinh gì trong văn phòng đấy chứ? Trong điện thoại anh ta đã nói gì? Vờ vịt ra vẻ một hồi, cuối cùng anh ta nói một câu. Giờ ngẫm lại tôi thấy rất lạ. Câu gì cơ? Trung thành với bản thân, không làm trái đạo đức, nhưng thực sự đã làm tổn hại lợi ích của một số người. Trung thành với bản thân, không làm trái đạo đức, nhưng thực sự đã làm tổn hại lợi ích của một số người. Anh xin lỗi. Mong sau này em cũng có thể tìm được người yêu lý tưởng. Ngọn dưa trĩu quả, rợp bóng cây xanh. Câu này có vấn đề gì ư? Trưởng phòng Từ, tốt nhất anh đừng nghe ngóng nữa. Tôi có việc gấp cần làm. Tôi đi trước đây. Anh cứ tự nhiên. Anh còn từng xem phim với Mễ Lan à?
Bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Mục đích thật sự của Lăng Hàn là để trưởng phòng Từ chuyển đến anh 4 chữ cuối cùng trong câu đấy: giọt bóng cây xanh. Đường Thành Ân, họ muốn bắt đám trẻ đó. Đây chỉ là một cái bẫy. Người anh ta thực sự muốn đối phó là chúng ta. Thế mà em cũng không nhận ra ư? Anh đừng cản em. Em không thể bỏ mặc đám trẻ đang gặp nguy hiểm đó. Không phải bỏ mặc. Chúng ta phải nghĩ xem tiếp theo nên xử lý thế nào. Rạp hát Trường Sa. Phó trạm trưởng Chu. Nếu tôi không rời đi trong vòng 15 phút thì sẽ có người tìm tôi. Tôi biết. Vậy nên chúng ta sẽ không ở đây lâu. Chúng ta ư? 480 ngôi chùa đều hóa thành tro bụi. Non nước Ninh Duyên Kỳ Ngộ còn lưu lại y quan thời Lượng Tấn, ẩn mình nơi tiên cảnh, xứng đáng lưu truyền. 3.600.000 vở chỉ là màn kịch. Quanh năm nhiều ngày đẹp, diễn nhân vật các triều đại đã qua, trung thành, gian trá, tài đức, ngông cuồng, phân biệt rõ ràng. Viết hay lắm. 480 ngôi chùa đều hóa thành tro bụi. 3.600.000 vở chỉ là màn kịch. Nói đúng lắm. Ngày nào chúng ta cũng đấu đá giết chóc, bắt hết người này tới người kia, như cả thế giới đều là kẻ thù của chúng ta. Cuối cùng cũng hóa thành một nắm tro thôi. Ngược lại cũng vậy. Người xấu đến mấy, cuối cùng cũng hóa thành một nắm tro. Anh nói xem hôm nay sẽ là ngày tàn của ai? Của anh hay của tôi? Khi tự tay bắn chết Lý Lương, tâm trạng của anh ra sao? Tâm trạng cũng như bây giờ. Bắn tầm chục phát cũng không hả giận. Tôi hiểu. Chỉ bắn tầm chục phát thì đúng là không hả giận. Vậy cậu là người Nhật Bản, phải không? Tôi không phải người Nhật Bản. Tôi biết tại sao cậu lại lừa tôi đến đây. Vì tôi đã tìm ra bí mật của cậu. Trước giờ cậu luôn tự phụ. Cậu nghĩ bây giờ cậu có thể xoay chuyển tình thế tồi tệ trước mắt. Hơn nữa kế hoạch bây giờ của cậu có lẽ đã đổ hết tội lên đầu tôi, rồi giết tôi. Một mặt khiến tôi chết không đối chứng, mặt khác sẽ không bao giờ có ai biết được bí mật của cậu, đúng không? Đừng nằm mơ nữa. Dù tôi có chết, tôi cũng phải giao nó cho người có thể vạch trần bí mật này. Cậu đoán xem đó là ai? Đúng vậy, chính là Vân Hoàng Thâm. Vâng, tôi hiểu rồi. Cục trưởng yên tâm, tôi sẽ xử lý chuyện này thỏa đáng. Vâng. Chào anh. Sao vậy? Phó trạm trưởng đi bắt cóc rồi. Vân Hoàng Thâm đâu? Tôi hỏi cậu ấy đâu? Tôi không biết. Khi họp tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, phải thật cẩn thận, đừng để Lăng Hàn lợi dụng. Cậu thì hay rồi, quay đi cái là làm tay sai cho cậu ta luôn. Cậu không có não à? Lăng Hàn có thiên lý nhãn à? Sao cậu ta biết cậu giấu tôi, cài máy nghe lén ở văn phòng Văn Hoàng Thâm? Cậu ta đang lừa cậu còn gì? Ai bảo cậu thừa nhận?
Được. Dù cho cậu có thừa nhận đi chăng nữa thì ai bảo cậu đi tìm Vân Hoàng Thâm? Cậu không thể đến tìm tôi ư? Cậu có biết hậu quả khi cậu làm vậy là gì không? Tôi nói cậu biết, Vân Hoàng Thâm, Băng Dạ Minh đều bị lừa ra ngoài rồi. Chìa khóa kết sắt nằm trên người hai người họ. Nếu Lăng Hàn bắt được họ, chúng ta sẽ không dịch được mật mã của anh Tám. Đến khi ấy, chiến sĩ của chúng ta sẽ biến thành người mù trên chiến trường. Văn Dạ Minh, Phó Trạm trưởng Chu, Vân Hoàng Thâm, người tài đều rơi vào tay kẻ địch, cũng không bảo vệ được sổ mật mã. Trạm Hồ Nam chúng ta sẽ trở thành trò cười lớn nhất trong lịch sử quân thống. Mọi người cứ chờ mà nắm tay nhau lên tòa án quân sự đi. Hay là chúng ta di dời két sắt đi. Cậu sợ Lăng Hàn không biết két sắt ở đâu ư? Cút. Một khi kế hoạch của Lăng Hàn được khởi động thì không thể nào vẹn cả đôi đường. Phó Trạm trưởng Chu, Vân Hoàng Thâm, Văn Dạ Minh, mong họ có thể nghĩ được cách thoát khỏi kế hoạch của Lăng Hàn, ít nhất là cầm cự đến khi chúng tôi tìm ra họ. Nếu không được, tôi cũng chỉ đành hy sinh số ít để bảo toàn đại cuộc. Sổ mật mã không thể rơi vào tay Lăng Hàn. Trưởng phòng cung, có phải quan hệ của anh và Từ Vĩ Hoa rất tốt không? Cũng tạm. Anh có chỉ thị gì ư? Anh ấy có từng nói với anh là ngày đầu cô ấy đến trạm, Phó Trạm trưởng đã dẫn cô ấy đến đâu làm nhiệm vụ không? Ngày đầu cô ấy đến đây, Phó Trạm trưởng dẫn cô ấy đến nhà hát Trường Sa, bắt một kẻ phản bội. Muốn bắt cóc nhóm Miến Tử không hề khó. Khó là làm sao đưa chúng ra ngoài. Chúng ta đã đặt trạm kiểm tra ở tất cả các giao lộ, trừ khi cướp công khai. Nếu không muốn trộm nhiều người sống ra ngoài như thế là chuyện không thể nào. Chắc chắn chúng sẽ đưa bọn trẻ ra ngoài một cách quang minh chính đại. Nào, đưa đứa bé cho tôi. Mau lên, nhanh nhẹn lên. Ba, nào. Cho tôi xem giấy tờ. Khoan đã. Đội trưởng Đường, rất có thể Lăng Hàn đã bắt cóc trẻ em ở trại Thu Dung. Vậy nên từ giờ đối tượng sàng lọc của chúng ta đổi thành xe cấp cứu, xe hàng cỡ lớn và xe tải thùng. Ngoài ra tổ trưởng chúng tôi còn nói, nếu phát hiện mục tiêu thì nổ súng báo hiệu. Nhất định phải đợi họ đến rồi tính tiếp. Được, tôi biết rồi. Tiểu Hoàng, dẫn người lại đây. Được, tất cả mọi người đi. Dừng xe, tránh ra. Nhanh lên. Đây. Chúng luôn bị chúng ta lùng bắt gắt gao. Không có nhiều người để dùng. Chúng ta chia ra hành động, nhất định có thể chặn được chúng. Tin xấu là trong tay chúng có con tin. Vả lại chúng ta cũng không biết chúng đã làm gì với bọn trẻ.
Chúng ta rất bị động. Hơn nữa phần thắng rất nhỏ. Còn nữa, hai chúng ta không thể đồng thời rơi vào tay Lăng Hàn. Nếu thực sự hết cách thì em cứ kệ anh. Nhất định phải đảm bảo bọn trẻ và em được an toàn. Chặn xe lại. Đừng nổ súng. Trong tay ta có bom. Độ rung bóp cò có thể sẽ dẫn đến nổ. Trưởng quan, vợ tôi sắp sinh rồi. Xin anh cho chúng tôi đi đi. Xin anh cho chúng tôi đi đi. Đi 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 đi. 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 Đến đây nổ súng. Đi. Cô thả chúng ra, tôi đi cùng cô. Dẫn anh theo quá không an toàn. Trao đổi con tin, ít ra cô có thể dành lấy chút thời gian để thoát thân. Nếu cô đủ thông minh, có lẽ sẽ có thể rút lui an toàn. Yên lặng. Cậu hai, anh thông minh như vậy chắc đã sớm đoán được. Tôi vốn không định rút lui an toàn. Nếu bọn trẻ này không thể giúp tôi lấy được thứ tôi muốn thì tôi sẽ nổ súng trước. Thật ra anh cũng không có tổn thất gì. Nếu chúng tôi đều chết, người kia cũng sẽ mất nhiều trợ thủ. Tôi mà là anh thì tôi đã nổ súng lâu rồi. Dù chuyện này có kết cục thế nào, tôi cũng sẽ bắt các người phải trả giá. Tôi biết cô không quan tâm đến tính mạng của bản thân, nhưng cô Ngô thì sao? Anh ta vẫn một lòng mong được về Nhật Bản đoàn tụ với vợ con của mình. Các người cắn chặt lấy tình báo của anh Tám như một đàn chó dại. Chỉ là vì tình báo này rất quan trọng. Cô yên tâm, tôi nhất định sẽ không để nó rơi vào tay các người. Quân đội của các người sẽ thua cuộc trên chiến trường lần này, mà thất bại này chỉ là khởi đầu. Chỉ cần tôi còn sống, tôi sẽ bất chấp mọi giá để kiếm chuyện với các cô. Đấy là chuyện sau này, tôi không muốn lo cũng không lo nổi. Việc tôi cần làm là bây giờ là dùng những đứa trẻ này để uy hiếp anh. Hoặc là anh cho thứ tôi muốn, hoặc là tôi bắt những đứa trẻ này chôn cùng. Trước đây cũng có người nói với tôi như vậy, cũng muốn uy hiếp tôi, nhưng cuối cùng đều chết cả rồi. Vậy ư? Anh không tò mò người anh yêu đang làm gì ư? Nổ súng cảnh báo là ám hiệu của các anh nhỉ? Tôi đoán cô ta đã tìm thấy người của chúng tôi từ lâu rồi. Nhưng mà sao cô ta không nổ súng cảnh báo? Sơ tán mọi người, phong tỏa giao lộ này, đến một nơi an toàn nổ súng cảnh báo. Sổ mật mã ở đâu? Tôi không biết. Xem ra cô không quan tâm đến tính mạng của họ. Tôi không có thời gian để lãng phí với cô. Tôi đếm đến 3. Cô mà không nói thì nó sẽ phát nổ. 1 2 Đừng khóc nữa. Yên lặng.
Tổ trưởng, mau về báo với trạm trưởng. Còn không mau đi đi. Vâng, đi. Chìa khóa két sắt nằm trên người tôi. Cậu hai, quả nhiên không khiến tôi thất vọng. Thả những đứa trẻ này đi. Như vậy đâu đúng quy củ. Tôi vẫn chưa có được lợi lộc gì mà anh đã bắt tôi dốc hết vốn liếng. Vậy mà được ư? Cô đừng quên, ở đây toàn là người của tôi. Cô đưa càng nhiều người đi thì gánh nặng sẽ càng lớn. Vô hình trung tăng thêm nhiều khó khăn cho cô. Dù gì cô cũng đã dùng những đứa trẻ này để uy hiếp tôi rồi. Chỉ bằng thả phần lớn đi, chỉ giữ lại một người. Tôi sẽ không giao chìa khóa cho cô. Tôi phải tự tay giao cho Lăng Hàn. Chuyện này miễn bàn. Nếu cô không đồng ý với điều kiện của tôi thì tôi sẽ không giải cứu nữa. Thả bọn trẻ ra. Đội trưởng Đường, 5 phút nữa anh cử một người tìm dọc đường. Tôi sẽ thả Yến Tử ở một nơi thích hợp. Nhớ là trước khi kết thúc hành động phải đảm bảo bọn trẻ được an toàn. Anh nhớ đấy. Dập hát Trường Sa. Hai người đi cửa sau, còn hai người đi theo tôi. Vâng. Xe ở đây, người đâu? Làm sao bọn họ bắt được phó trạm trưởng đi thế? Tổ trưởng nói anh ta tự có cách bảo vệ mình. Hơn nữa bây giờ anh ta đang ở bên cạnh Lăng Hàn, có thể phát hiện ra hành tung của anh ta bất cứ lúc nào. Một khi chúng ta bắt đầu hành động bên này, có thể trong ứng ngoài hợp. Như vậy thì tỷ lệ thắng cũng sẽ cao hơn. Vào đi. Trạm trưởng, không tìm thấy dấu vết nào của Lăng Hàn và phó trạm trưởng. Hai người họ cứ như bốc hơi vậy. Một đám phế vật. Alo. Cậu mau chóng quay lại trạm cho tôi. Không có sự cho phép của tôi, không được tiếp xúc với bất kỳ ai. Thông báo xuống dưới, 5 phút nữa sẽ mở cuộc họp. Vâng. Tôi hy vọng mọi người có thể hoàn thành nhiệm vụ của mình một cách hoàn hảo, không được phạm bất cứ sai lầm nào. Nếu có phát hiện ra vấn đề nào thì phải lập tức báo cáo cho tôi. Mọi người, tình hình hiện tại của chúng ta giống như chơi bài domino vậy. Nếu một lá đổ xuống, hậu quả không thể tưởng tượng được đâu. Tôi chỉ có một yêu cầu, giữ được sổ mật mã. Nếu có thể, cố gắng bảo vệ mạng sống của 3 người họ. Vâng. Tất cả những tin anh ở trạm Hồ Nam đã đến cả rồi. Anh nghĩ nếu tôi giết hết các người ở đây, đều có đồng nghĩa với việc phá hủy trạm Hồ Nam không? Đây có được coi là Kha Tịnh Bình chính tay gieo bọn họ vào tay tôi không? Sổ mật mã đang ở trong két an toàn. Trên người Văn Hằng Thâm có một chiếc chìa khóa. Trên người Văn Dạ Minh cũng có một chiếc chìa khóa. Có một chiếc là giả. Cả hai đều là thật. Chiếc két sắt này cần có 2 chìa khóa. Nói đi, két sắt ở đâu? Tôi có nói cho các người biết sao? Nếu cô nổ súng, trạm trưởng sẽ không buông tha cho cô đâu. Nếu chúng tôi không bắn, anh ta có bỏ qua cho chúng tôi không? Hơn nữa bây giờ ai buông tha cho ai, không nói chắc được đâu. Anh càng làm ít chuyện sai trái, đường lui sẽ càng rộng. Có những khi khác biệt về suy nghĩ, kết cục sẽ khác.
Vân Hoàng Thâm, cậu không cần phải nói mấy lời vô nghĩa với anh ta. Cậu chỉ cần nhớ chức trách của một đặc công là được. Tôi không quên. Thân là một đặc công, tôi sẵn sàng hy sinh bất cứ lúc nào, trả giá bằng mạng sống vì đất nước của mình. Nhưng sống sót mới có nhiều cơ hội hơn. Nếu bọn họ mãi không nói, để lại cũng chỉ là gánh nặng thôi. Chúng ta không có nhiều thời gian, phải nhanh chóng tìm được sổ mật mã. Ba người bọn họ thật sự không biết két sắt đang ở đâu. Vị trí của két sắt chỉ có mỗi Kha Tịnh Bình biết. Cậu mất bao lâu để tìm ra nó? Cho tôi một lý do để anh sống. Tôi đã lấy được chìa khóa rồi. Nếu anh không biết két sắt ở đâu, anh cũng không cần phải sống nữa. Chỉ dựa vào suy nghĩ mà có thể đoán được vị trí chính xác sao? Cho dù có khó đoán, tôi cũng có thể tìm ra được. Tất nhiên tôi không nghi ngờ khả năng của anh. Có điều anh không tò mò, tại sao tôi lại để Lucio đi trước? Đi làm gì sao? Với năng lực của đám người Lucio, chẳng giám sát được lâu đâu, cũng không thể cung cấp manh mối có giá trị nào cả. Anh đang khích tôi, muốn tôi lao ra ngoài tìm két sắt. Kha Tịnh Bình chắc chắn đã điều động người đi rồi. Nếu bây giờ tôi đi, vừa hay rơi vào cái bẫy của anh ta. Kể từ khi bọn họ bị bắt đến đây, đã qua một thời gian dài rồi. Chắc hẳn chiếc két sắt đã được Kha Tịnh Bình chuyển đi rồi. Đừng nói nhảm nữa, ra tay đi. Đúng vậy. Thế nên két sắt sẽ ở đâu được? Nếu bọn họ chưa chuyển đi, vậy thì đợi anh tự đưa mình vào bẫy. Vậy liệu anh có mạo hiểm bị bắt mà đi tìm sổ mật mã không? Đúng vậy. Tôi quên mất, Kha Tịnh Bình thời trẻ cũng là một nhà thám hiểm. Anh ta đang đánh cược. Cược là tôi nhất định sẽ đi giành sổ mật mã. Không sai. Cả hai bên chúng ta đều không có nhiều thời gian. Thế nên chúng ta chỉ có thể là một tay cược thông minh. Nếu thua thì là thua trắng cả ván, hết bề cứu vãn. Trạm trưởng đang cược, anh chắc chắn sẽ đi lấy. Còn anh lại đang cược, anh nhất định có thể tìm ra cách lấy được sổ mật mã, đúng không? Thế nên anh biết két sắt đang ở đâu. Suýt nữa tôi đã đoán ra được rồi. Vân Hoàng Thâm, Văn Dạ Minh. Côn Ngô đã ẩn náu ở Trường Sa từ rất lâu rồi. Đã đến lúc lộ ra ngoài ánh sáng thôi. Trạm trưởng, nói tóm gọn thôi. Trạm trưởng, tôi tra ra được thân phận thực sự của Lăng Hàn rồi. Giấy đồng ý phẫu thuật, giấy khai sinh. Fujiwara Taro là người đã từng đảm nhiệm chức phó tham mưu trưởng của quân đồn trú Nhật Bản tại Hoa Bắc à? Đúng vậy, ông ta chính là cha ruột của Lăng Hàn. Mẹ của Lăng Hàn từng là người giúp việc cấp cao ở Tô Giới Thiên Tân. Chủ nhà của bà ấy là Trương Bu, từng là thống chế lưỡng hộ thời nhà Thanh, đang sống ở Tô Giới Thiên Tân. 30 năm trước, mẹ của Lăng Hàn chưa chồng đã chữa. Không ai biết là ai đã làm cho bà ấy có thai. Lúc đó cũng có người đồn đoán là Trương Bu. Nhưng khi sinh mẹ của Lăng Hàn bị băng huyết nghiêm trọng, người nhà đến bệnh viện cũng không phải là Trương Bu, mà là Fujiwara Taro. Thông tin quan trọng như vậy, cục trưởng đới còn không điều tra ra được, làm sao cậu biết được? Vốn dĩ Fujiwara Taro đã che đậy tất cả chuyện này. Các bác sĩ và y tá tham gia đỡ đẻ năm xưa và cả những người có quyền truy cập vào những tập tin này đều đã chết hết rồi. Thời gian không có vấn đề gì, thế nên rất khó khiến người khác nghi ngờ. Nhưng ông ta lại không ngờ được vị bác sĩ đó đã chụp ảnh tờ giấy đồng ý phẫu thuật và giấy khai sinh vào cái đêm Lăng Hàn ra đời, đồng thời còn giao những bức ảnh này cho một người họ hàng xa cất giữ. Người họ hàng xa này của ông ta giúp ông ta giữ bí mật này suốt 30 năm. Tại sao lại đồng ý nói cho cậu biết? Con trai người này mắc một căn bệnh lạ. Chữa căn bệnh này tốn rất nhiều tiền.
Tôi đã cho ông ta một mức giá khiến ông ta rất hài lòng. Thực ra không phải ông ta định giữ bí mật này, chỉ là không thể tìm thấy người nào có thể tiếp quản bí mật này, đồng thời còn có thể đảm bảo an toàn cho họ thôi. Dừng lại phía trước một chút. Chiếc xe phía sau dừng lại rồi. Xem ra anh ta đã đoán được vị trí của chiếc két sắt rồi. Nếu đã như vậy, phải làm phiền hai người giúp chúng tôi thu hút hỏa lực một chút rồi. Sẵn lòng phục vụ, nhưng cô chỉ có 10 phút. 10 phút sau tôi sẽ thực hiện lời thề mà tôi đã từng lập. Đến lúc đó phải xem ai may mắn hơn rồi. Phải làm phiền hai người giúp chúng tôi thu hút hỏa lực rồi. Sẵn lòng phục vụ, nhưng cô chỉ có 10 phút. 10 phút sau tôi sẽ thực hiện lời thề mà tôi đã từng lập. Đến lúc đó phải xem ai may mắn hơn rồi. Đợi hết 10 phút này, em vẫn sẽ thực hiện lời thề lúc đầu của em. Anh ta nói đến 10 phút là sao? 10 phút sau ra tay, hay là 10 phút sau sẽ có chuyện gì? 10 phút. Mặc kệ Mễ Lan đi, đằng trước là căn nhà an toàn. Chúng ta tới đó lấy súng, đi cứu phó trạm trưởng trước đã.
Phó trạm trưởng, tôi đã gọi điện cho trạm rồi. Trưởng phòng Từ ở lại trong nhà, anh ta sẽ phái người qua đón anh ngay. Nhiều nhất 10 phút nữa sẽ đến. Được, các cậu đi đi. Nên làm gì thì làm đi. Phó trạm trưởng, để lại khẩu súng cho tôi. Nếu họ đến nữa thì tôi vẫn đối phó được vài ba tên. Tốt nhất là Lăng Hàn qua đây, tôi tự tay giết hắn. Được rồi, đừng lên này nữa. Mau đi đi. Thế anh tự chú ý chút nhé. Anh cẩn thận chút nhé. Chúng ta đến nhà thờ luôn à? Vân Hoàng Thâm, Văn Dạ Minh. Chúng ta phải nghĩ xem, Lăng Hàn đã rời khỏi tầm mắt của chúng ta rất lâu rồi. Anh ta sẽ làm gì? Với cả theo lời trưởng phòng Từ nói, trạm trưởng đã tung hết người đi rồi. Trạm trưởng cũng không ở trạm. Chúng ta lại không thấy người của chúng ta trên đường. Họ sẽ làm gì nhỉ? Với phong cách của trạm trưởng, anh ấy sẽ không sắp xếp tất cả mọi người ở xung quanh nhà thờ. Anh ấy sẽ tính đến hết mọi khả năng, bao gồm Lăng Hàn sẽ hành động thế nào. Còn nữa, nếu Lăng Hàn chọn từ bỏ sổ mật mã và bỏ trốn, thì anh ta sẽ đi con đường nào? Trạm trưởng sẽ tính hết mọi nhân tố và lấy đó làm căn cứ, sắp xếp người chặn đường ở từng nút. Ga Trường Sa, phòng chờ tàu. Tên cáo già Kha Tịnh Bình này lừa hết tất cả chúng ta. Tất nhiên Kha Tịnh Bình không phải dạng vừa. Mạng lưới gián điệp chúng ta vất vả vận hành ở Trường Sa lâu như thế, mà cuối cùng vẫn bị hắn phá được. Nhìn vào bố trí của Kha Tịnh Bình, đây là một cuộc vây săn móc nối từng khâu, tính tương tác cao và chi viện kịp thời. Tại những nút quan trọng để đến nhà thờ đều có sắp xếp người. Chỉ cần một nút trong số đó có vấn đề, những nút khác sẽ phản ứng ngay và khắc phục kịp thời. Hơn nữa hắn còn sắp xếp tay súng bắn tỉa tại các điểm trên cao dọc phố. Muốn thoát khỏi tấm lưới được thiết kế tỉ mỉ này gần như là không thể. Chắc chắn điện thoại công cộng trên con đường này đã bị nghe lén hết rồi, kể cả quán cà phê ở giao lộ và điện thoại ở nhà hát lớn ở Trường Sa. Nói với người của các cô, từ khi bước vào phố Triều Tông, phải hoàn toàn từ bỏ liên lạc với bên ngoài. Đừng có hành động dư thừa nào, cũng đừng nói chuyện với người không liên quan, vì bất cứ lúc nào cũng có người quan sát người lạ đi vào phố Triều Tông. Chỉ khi coi mình là một người qua đường, không có bất cứ mục đích nào, mới có thể hoàn thành nhiệm vụ. Ga Trường Sa. Đội trưởng nói rồi, phải chú ý nhiều đến mấy tay phe vé quen biết rộng. Hiểu chưa? Hiểu rồi. Nếu đám Lăng Hàn muốn chạy thì rất có thể sẽ mua vé của phe vé. Hiểu chưa? Hiểu rồi. Kia là người cầm đầu của đám phe vé đó mà.
Mọi người vào trước đi, tôi qua kia xem. Bà ơi, vé bà cần đây. Cảm ơn. Cầm đi nhé. Mễ Lan, đứng lại. Đừng chạy. Đứng lại. Vân Phủ. Tôi bắt tên theo vé đó lại dạy dỗ một trận. Hắn khai luôn rồi. Nói là Mễ Lan mua của hắn 3 tấm vé tàu hỏa đi Thượng Hải. Chuyến mấy giờ? 6 giờ 48 phút tối nay. Được, cậu làm việc đi. Có gì tôi lại tìm. Được, tôi về trước nhé. Vất vả rồi, để tôi tiễn cho. Được, đi. Bọn em sắp thua lưới rồi. Anh đừng xí vào việc này nữa, sẽ gây bất lợi cho công việc của bọn em đấy. Tổ trưởng, tổ trưởng, chị không sao chứ? Trưởng phòng cung nói chị bị Lăng Hàn bắt đi là bọn tôi sợ chết khiếp. Anh ta cũng không cho bọn tôi đi cứu chị. Anh ta làm vậy là đúng. Chị với mấy cô thì đừng có cứu tôi, mà cũng hy sinh luôn đấy. Lát nữa đến các điểm truyền lời lại. Tiếp theo phải chia giai đoạn tìm mục tiêu. Giai đoạn đầu tiên là chú ý tất cả những người nghi là Lăng Hàn, Tông Phương và Mễ Lan. Vâng. Không ổn rồi, nhà thờ ở đường Triều Tông cháy rồi. Mau đến cứu hỏa đi. Ai gọi cứu hỏa đấy? Không ai gọi cứu hỏa hết. Không ổn, có chuyện rồi. Báo cản nó lại. Vâng. Chặn xem cứu hỏa lại. Có chuyện gì đấy? Ai gọi các anh đến? Trưởng quan, chúng tôi mới nhận được cuộc gọi, nói nhà thờ cháy rồi. Anh nhận điện thoại lúc nào? 7-8 phút trước. Người gọi điện là nam hay nữ? Nữ. Nghe giọng thì trẻ lắm. Các cậu phong tỏa các ngã rẽ, tìm kỹ cho tôi. Vâng. Trưởng phòng cung, có chuyện gì vậy? Sao xe cứu hỏa lại tới đây? Hồi nãy có người gọi cho họ, nói gần nhà thờ bị cháy. Để tôi kiểm tra xem sao. Trạm trưởng, người đến phố Triều Tông chưa? Rồi ạ. Đợi trưởng phòng cung hỏi xong thì bảo xe cứu hỏa về, kẻo ảnh hưởng giao thông. Có đám tôm tép vẫn chưa vào. Đi gọi Lucy qua đây cho tôi. Vâng. Trạm trưởng, anh tìm tôi à? Tổ trưởng, im lặng. Nồi canh ở đây. Về nắp giếng ra.
Ga Trường Sa. Ý anh là để Lăng Hàn chết trong hành động hôm nay ư? Đây là ý của trạm trưởng, cũng là ý của cục trưởng. Nếu có một ngày anh và trạm trưởng có mâu thuẫn, em sẽ đứng về bên nào? Đứng lại. Giấy tờ đâu? Đứng lại. Đứng lại. Đi đi. Cậu cả, sao rồi? Đây đủ người rồi. Đi. Không cần tiếp viện vội, đợi lệnh của tôi. Rõ. Cậu thấy sao? Họ muốn đánh lừa chúng ta, khiến chúng ta không phán đoán được tiếp theo Lăng Hàn sẽ làm gì. Tôi dám đảm bảo bây giờ anh ta đang ở gần đây, đợi đến khi trời tối mới ra hành động. Trời sắp tối rồi. Trạm trưởng, hay là anh về trạm trước đi. Chuyện ở đây giao cho tôi xử lý. Bây giờ Lăng Hàn đang nóng vội lắm đó, không biết tiếp theo anh ta sẽ làm gì. Tôi sợ anh ta làm tổn hại tới anh. Tôi thì muốn xem cậu ta sẽ hại tôi kiểu gì. Còn nhớ lời tôi từng nói với cậu không? Nếu tra ra cậu ta là nội gián thật, tôi nhất định sẽ cho cậu một lời giải thích. Bây giờ đã tra ra rồi, vậy thì cậu ta không cần sống nữa. Tôi muốn tận mắt thấy cậu ta chết trước mặt tôi. Với cả lúc cậu cứu mấy đứa trẻ đó, rõ ràng cậu biết đây là bẫy của Lăng Hàn, tại sao cậu nhảy xuống? Chìa khóa ở trên người cậu, sao cậu không mang về trạm trước? Nếu cậu và Văn Dạ Minh đưa vào tay cậu ta, vậy thì các bảo hiểm sẽ mất an toàn. Cậu không sợ Lăng Hàn sẽ lấy được sổ mật mã à? Nếu Lăng Hàn không lấy được chìa khóa thì sẽ không nghĩ vào tấm lưới chúng ta giăng sẵn. Tôi muốn lấy chìa khóa làm mồi nhử. Cậu bạo gan thật đấy. Vì tôi biết trạm trưởng sẽ không để Lăng Hàn lấy được sổ mật mã. Sao cậu cả Vân lại đến đây? Lát nữa gặp họ không được nương tay. Lăng Hàn sẽ không xuất hiện đâu. Tại sao? Nếu họ đã tạo ra nhiều Lăng Hàn giả như thế, chắc chắn là muốn yểm hộ Lăng Hàn thật bỏ trốn. Họ càng tung ra nhiều hỏa mù như thế, càng chứng tỏ Lăng Hàn sẽ không đến đây. Chắc hẳn bên này là chiến trường của Mễ Lan và Tông Phương. Họ ví dụ Vân Hoàng Kỳ ra là vì muốn làm rối loạn cục diện, sau đó nhân cơ hội bỏ trốn cùng khóa bí mật. Lần rắc rối này, cậu cả Vân một lòng muốn giết Mễ Lan và Tông Phương, báo thù cho bà Vân. Chúng ta muốn bắt sống, không dễ dàng như vậy. Chắc anh ấy không đến để làm loạn đâu. Chuẩn bị chiến đấu. Rõ. Đi. Mọi người, ai gặp được Mễ Lan thì không cần nương tay, đánh hết sức cho tôi. Nhớ chưa? Sao các anh đến đây? Mễ Lan cố ý để lộ hành tung với tôi. Tôi phải nể mặt cô ta chứ. Cố ý để lộ với anh. Tiểu Đao, cậu chủ, loài người như Mễ Lan mà đích thân đến ga tàu mua vé, sợ người khác không biết hành tung của cô ta. Siêu trẻ con này mà cũng đã lừa chúng ta à? Xem ra phán đoán của tôi là đúng. Ga tàu này chỉ là tung hỏa mù thôi. Họ lợi dụng tâm lý muốn báo thù của anh, muốn dụ anh tới đây, khiến hai bên chúng ta mâu thuẫn. Như vậy họ sẽ có được nhiều thời gian hơn, biết đâu lại chạy thêm được vài người. Lát nữa chúng ta phải diễn một màn kịch hay, khiến họ tin là thật.
Vân Hoàng Kỳ, anh đang cản trở tôi làm công việc đấy. Văn Dạ Minh, bây giờ cô có thể bắt tôi đi, nhưng tôi cũng nói cô biết, cô bắt tôi đi là đúng ý đồ của Mễ Lan đấy. Đám anh em của tôi không dễ phơi đâu. Gây ra hỗn loạn để họ thừa cơ bỏ chạy, cô sẽ không thu được gì đâu. Cô là người thông minh. Thay vì ra về tay không, chẳng thà cô mang thi thể về bàn giao. Như thế cũng tốt mà. Anh đừng tưởng tôi không dám bắt anh thật. Làm gì thế? Quân thống chỉ biết đánh người cùng phe thôi. Làm gì hả? Muốn đấu súng à? Các anh làm gì thế? Đừng tự gây rắc rối nữa. Rõ ràng là các cô ý thế bắt nạt trước. Bắn đi, giỏi lật ngược quá. Bắn đi, bắn đi. Đúc, quân thống các cô giỏi thật đấy. Cầm súng chỉ vào người mình. Người Nhật Bản ở kia kìa, các cô đi bắn họ đi. Cậy thế bắt nạt đúng không? Đi. Chắc chắn là cậu cảnh báo giả. Tiếp tục đuổi theo. Cảm ơn anh đã phối hợp. Nhưng tôi vẫn nói câu đó, mọi người chưa từng được huấn luyện chuyên nghiệp, không phải đối thủ của chúng. Chuyện tiếp theo, mọi người không được giúp đâu. Mau về đi thì hơn. Được, nếu cần giúp thì cứ gọi điện. Cương Tử, rút quân. Cô cũng cẩn thận đấy. Cô mà có bề gì, cậu ấy không chịu nổi đâu. Kiểm tra kỹ, trước sau ra tàu cho tôi. Vâng, đi. Sắp kết thúc rồi. Cậu cả, cái gì sắp kết thúc cơ? Mọi chuyện đều sắp kết thúc rồi. Tiểu Thâm nói bọn họ chuẩn bị thu lưới lớn. Tốt quá. Cô Mễ Lan đó sẽ có kết cục thế nào? Chết. Cô ta nhất định sẽ chết. Nếu cô ta không chết trong tay phe ta thì cũng chết trong tay người quân thống, hoặc chết trong tay Tiểu Thâm. Tóm lại, cô ta nhất định sẽ gặp báo ứng. Lấy ghế ra đây. Chỗ này hẳn là vừa bị giảm hỏng.
Quả nhiên là một người phụ nữ. Canh kỹ các nơi cho tôi. Tổ A sang bên kia mau chóng khôi phục điện. Tổ B canh cổng trước, tổ C canh cổng sau. Nhanh lên. Hai cậu đi theo tôi. Những người còn lại canh ở đây. Xảy ra chuyện lớn tại trời cũng không được rời đi. Vâng. Lăng Hàn, cậu vẫn sơ ý rồi. Trước kia cậu sẽ không phạm phải sai lầm sơ đẳng thế này. Cậu ta đến rồi. Chắc chắn anh ta muốn chờ bên ngoài loạn lên rồi trèo cửa sổ vào. Con đường anh nghĩ ra được, anh ta chắc chắn sẽ không đi đâu.
Tôi đoán anh ta chắc chắn sẽ cho nổ phòng tủ điện, rồi từ bên trên đi xuống, dụ đồng nghiệp đằng sau của chúng ta đi, khiến bọn họ tự rối loạn. Cuối cùng mới vào lấy sổ mật mã. Lát nữa thế này đi. Bây giờ nói những chuyện này có ý nghĩa gì không? Bảo vệ trạm trưởng. Tổ chức đã điều tra rõ thân thế của Lăng Hàn rồi. Bố anh ta là thống chế lưỡng hồ thời nhà Thanh. Anh không phải người Nhật. Trạm trưởng, anh không sao chứ? Sống để hướng đến cái chết. Năm thứ 9, Kính Hoa Duyên. Trong lòng Vân Hoàng Thâm hiểu rõ, lúc này chỉ khi làm Lăng Hàn tin rằng mình không phải người Nhật thì anh ta mới chịu giao chìa khóa bí mật. Lăng Hàn không phải người Nhật, nhưng Kha Tịnh Bình lại khăng khăng muốn dụ anh ta vào chỗ chết. Hành động này khiến Vân Hoàng Thâm bắt đầu sinh nghi về thân phận của Kha Tịnh Bình. Cậu ấy là một đặc công giỏi. Đáng tiếc chúng tôi đã tìm thấy xe rồi. Nó được đổ ở một con hẻm rất vắng vẻ, cách ga tàu hỏa 2 con phố. Đáng tiếc không tìm thấy nhân chứng có thể cung cấp thông tin có giá trị. Tôi đã điều tra chiếc xe này rồi. Sáng nay đã bị người ta trộm mất. Lý lịch của chủ xe rất sạch, không phát hiện điểm gì đáng ngờ. Có lẽ người trộm xe và người báo động không kích là cùng một người. Đúng rồi, cô đi nghe ngóng đi. Có lẽ lúc đó có rất nhiều xe kéo chạy về hướng ga tàu hỏa. Sau khi nhóm người Mễ Lan bỏ xe, rất có thể sẽ ngồi xe kéo. Đi thử vận may xem. Rõ. Tổ trưởng Văn, trạm trưởng về rồi. Ngài ấy bảo cô đến phòng họp. Nếu không phải tại Vân Hoàng Kỳ thì giờ chúng ta đã bắt được Mễ Lan và Tông Phương rồi. Cậu ấy không hiểu chuyện, cậu cũng không hiểu chuyện sao? Còn nữa, chúng ta lấy được khóa mật mã sớm ngày nào thì các chiến sĩ trên chiến trường của chúng ta sẽ bớt phải hy sinh sớm ngày đó. Cậu không nói mặt lợi và hại của chuyện này cho cậu ấy nghe sao? Xin lỗi trạm trưởng. Còn cô nữa, Văn Dạ Minh. Vân Hoàng Kỳ cản trở công vụ, khiến cho nhân viên đặc cần của chúng ta bị thương. Cô không biết phải làm như thế nào sao? Trạm trưởng, chuyện lúc đó tôi và Vân Hoàng Kỳ xích mích với nhau đã được chúng tôi bàn bạc trước. Lát nữa chúng ta sẽ diễn một vở kịch hay để bọn họ tin là thật. Chỉ khi tương kế tự kế, chúng tôi mới dụ được Mễ Lan và Tông Phương ra. Tôi không muốn nghe cô cậu nói mấy lời vô nghĩa. Bây giờ tôi chỉ muốn biết chìa khóa bí mật ở đâu. Ai trong hai người nói cho tôi biết đây? Ai nói? Tôi đề nghị kiểm tra lại những hành khách đi cùng chuyến tàu với tiên sinh. Tôi nghi ngờ hai tiên sinh đã chết kia chỉ là vỏ bọc. Tiên sinh thật sự đã ẩn nấp ở Trường Sa và đã liên hệ được với Mễ Lan và Tông Phương. Hành động sáng nay đã đủ để chứng minh suy đoán của tôi. Rất rõ ràng, Mễ Lan và Tông Phương đã có trợ thủ mới. Chỉ cần tìm được tiên sinh thực sự, sau đó lần theo manh mối, thì có thể tìm được Mễ Lan và Tông Phương. Hai người đó nhất định biết nơi cất giữ chiếc chìa khóa bí mật. Trạm trưởng, tôi cảm thấy không cần thiết phải điều tra thêm nữa.
Ngài phải biết là sau nhiệm vụ ngày hôm nay, vở kịch tiên sinh thật giả này đã được phơi bày. Tôi nghĩ trong lòng Mễ Lan và Tông Phương cũng biết rõ điều này. Sau khi thực hiện xong nhiệm vụ, tiên sinh này nhất định đã thay đổi vị trí. Không cần thiết phải điều tra thêm nữa. Nhưng cũng không thể bỏ qua manh mối này. Đây là điểm đột phá duy nhất mà hiện nay chúng ta có thể tấn công. Cho dù tiên sinh đã thay đổi vị trí, thì hắn và Mễ Lan Tông Phương vẫn sẽ liên lạc với nhau. Chúng tôi đã kiểm tra danh sách hành khách lần trước rồi. Lần này chúng ta sẽ rà soát có chủ đích hơn. Tôi tin rằng sẽ sớm có kết quả thôi. Điều tra đi. Ngày mai trước khi đi làm, hãy tìm ra người này cho tôi. Còn nữa, khi nào thì đưa chìa khóa bí mật cho tôi. Chuyện này không chắc lắm. Không chắc. Thú vị đấy. Đối thủ lớn nhất của cậu là Lăng Hàn đã chết rồi. Bây giờ chỉ còn lại mấy binh hèn tướng nhát. Cậu lại nói với tôi là không chắc chắn. Không phải khi nãy cậu khẳng định chắc nịch rằng chỉ cần tìm được tiên sinh thì có thể tìm được Tông Phương và Mễ Lan sao? Tìm được tiên sinh không khó, tìm được Mễ Lan và Tông Phương mới khó. Hơn nữa tôi luôn cảm thấy Lăng Hàn không thể dễ dàng chết như vậy. Dường như anh ta còn có kế hoạch nào khác. Cho nên thế nào? Cho nên lúc cậu ấy còn sống, các cậu có thể ngang tài ngang sức. Khi cậu ấy chết thì cậu lại sợ. Không phải tôi không muốn nghe những lời giải thích này của cậu. Tôi chỉ cho cậu thời gian 3 ngày. Mọi người, 3 ngày sau, tôi hy vọng tất cả những chuyện này sẽ qua đi. Hiểu không? Rõ. Mọi người, tôi nói thêm vài câu nhé. Lần hành động này của chúng ta tuy đã phải trả cái giá rất đắt, nhưng sau cùng chúng ta đã lấy được sổ mật mã. Lăng Hàn là một người có năng lực, một đồng chí tuyệt đối trung thành với đảng và nhà nước. Mất đi cậu ấy là một mất mát to lớn đối với trạm Hồ Nam của chúng ta. Tôi hy vọng mọi người có thể quản lý tốt bản thân, quản lý tốt cấp dưới của mình. Về chuyện của Lăng Hàn, dù là đối với nội bộ hay bên ngoài, cấp trên hay cấp dưới, thì cũng chỉ có một cách nói. Đã hiểu. Tan họp. Trạm trưởng, chiếc túi này được tìm thấy ở nơi mà Lăng Hàn bắt cóc phó trạm trưởng. Làm thế nào mà các cậu phát hiện được chiếc túi này? Ở nơi phát hiện chiếc túi có khắc một ký hiệu đặc biệt của trạm chúng ta. Có lẽ là nhóm người của tổ trưởng Vân để lại. Cậu ra ngoài trước đi. Rõ. Căn cứ theo tình hình lúc đó, người cảnh báo công kích và người lái xe cứu Mễ Lan và Tông Phương rời đi là cùng một người. Điều này chứng tỏ người này biết kế hoạch dự phòng sau khi hành động thất bại. Thông thường, người biết kế hoạch dự phòng chắc chắn phải là người đáng tin cậy. Cho nên tôi cảm thấy có thể giả định người này chính là tiên sinh. Vừa nãy tôi đã nói chuyện với Văn Dạ Minh rồi. Thông qua phân tích của cô ấy tại hiện trường vụ án, có thể đoán ra người phụ nữ này có chiều cao khoảng 1m6 đến 1m7, không quá gầy. Có thể nào là một người đàn ông có dáng người gầy, có chiều cao và cân nặng nằm trong phạm vi mảnh nói không? Khả năng không cao, bởi vì sức bật của nam và nữ có khác biệt rất lớn. Dù có cùng chiều cao và cân nặng, nhưng dấu vết để lại khi bật vẫn rất khác nhau. Đặc biệt là ở dưới cửa sổ hiện trường vụ án đã phát hiện một sợi tóc xoăn dài, có thể khẳng định tiên sinh là phụ nữ. Tôi hiểu rồi. Trưởng phòng cung, hôm bắt tiên sinh giả, người của chúng ta cũng ở hiện trường. Sau khi người của anh điều tra sơ bộ, thì để cho nhân viên trong tổ tôi và người của anh so sánh chéo với nhau. Như vậy sẽ hiệu quả hơn đúng không? Cậu có lòng rồi. Chuyện nên làm thôi. Vân Hoàng thăm cho cô uống bồ mê thuốc lú gì mà khiến cô mê mẩn đến nỗi liên tục chống lại lệnh tôi. Bây giờ còn dám chạy đến đây chất vấn quyết định của tôi. Văn Dạ Minh, cô khiến tôi quá thất vọng rồi. Chuyện này không liên quan tới người khác, là bản thân tôi không thể chấp nhận được. Để Lăng Hàn chết như một anh hùng, tiếp tục để những người không biết chuyện tôn kính tưởng niệm. Chuyện này không công bằng. Tôi không thể nào đối diện với hồn thiên của những đồng nghiệp đã chết vì Lăng Hàn và cả người nhà của họ.
Tôi chột dạ. Tôi không thể làm trái với lương tâm và nói với họ rằng sự hy sinh của họ là xứng đáng. Thầy, trước đây thầy từng nói với tôi, công việc mà chúng ta làm không cần người khác phải hiểu, cũng không thể đứng dưới ánh mặt trời. Nhưng mọi việc mà chúng ta làm đều là vì tương lai của đất nước, không phải sao? Chẳng lẽ cảnh Thái Bình giả tạo biến một tên Hán Giang trở thành anh hùng cũng là một phần của tương lai sao? Nếu phải thì thật đáng sợ. Để vấp vác thể diện của một số người mà chôn vùi sự thật, đảo ngược trắng đen, tương lai thế này cũng đáng để mong đợi sao? Được, cô bàn sự thật với tôi phải không? Tôi nói cho cô biết sự thật là gì. Sự thật là phương án điều hòa sau khi thế lực các bên thỏa hiệp. Trên đời này không có sự công bằng và chính nghĩa thực sự. Nó không phân rõ trắng và đen. Nó có vùng xám của nó. Có một số chuyện cô buộc phải thỏa hiệp, cô biết không? Dù không có sự công bằng tuyệt đối thì cũng không thể bóp méo sự thật. Sự thật. Tôi nói sự thật cho cô biết. Cô nghĩ cô có chịu nổi không? Được, bây giờ tôi hỏi cô, cô có từng nghi ngờ Vân Hằng Thâm là người của Đảng Cộng sản không? Nói tôi biết đi. Đúng. Dương Tử Minh đã rửa sạch mọi hiềm nghi của cậu ấy, nhưng cậu ấy vẫn có điểm đáng nghi. Cô có dám nói trước giờ chưa từng nghi ngờ cậu ấy không? Cô đã từng nghi ngờ, nhưng cô không dám điều tra sâu, bởi vì cô vốn không có cách nào đối diện với sự thật này. Quay về đi. Đừng cắn chặt chuyện của Lăng Hàn nữa. Có rất nhiều kết quả chưa chắc cô đã thích, nhưng cô buộc phải chấp nhận nó. Đọc những hồ sơ này, Vân Hoàng Thâm càng thêm khẳng định Côn Ngô không phải Lăng Hàn mà là kẻ khác. Qua hồ sơ, càng lúc càng nhiều thông tin bày ra trước mắt Vân Hoàng Thâm. Tất cả những điểm đáng nghi và mũi dùi đều chỉ về Kha Tĩnh Bình. Khả năng anh ta là Côn Ngô là lớn nhất.